Và Khang mới vừa nghe là mình phải đi mua xe đạp. Tại vì cái no parking đó là cũng có apply cho xe đạp luôn. Và rất là nhộn nhịp, nếu người nào muốn tới nhảy đầm thì tới đây mình nhảy đầm. Không phải là lớn. Phải đuổi rồi bên này. Okay, Jen. What do you want? You get to pick, Jen. I want to try balalo. Okay, go on and try balalo. Alright, balalo again. Christian, you got Tiana, right? Listen, you want Tiana, okay? Oh wow, bánh khoai môn nướng looks good too. That's kind of like chuối nướng á, but they do khoai môn. Như balalo cái này đông người mua cho nên mình sẽ mua thử đây ăn nè ha. Kính thưa quý vị, mọi người đã trở lại cho chương trình Passport to Thành Công, hay được gọi là Passport to Success. Quý khán giả đang được đi xem Little Saigon Night Market vào những ngày cuối cùng chương trình. Khang lúc nào cũng muốn đem cho những khán giả những cái gì mà ít người nói đến. Có rất là nhiều YouTube hay là đài truyền hình đã cho quý khán giả đến chợ đêm Little Saigon vào đầu mùa, nhưng mà Khang muốn cho quý khán giả xem chợ đêm vào những ngày cuối cùng của chợ đêm. Và cái điều thứ hai mà Khang để ý nhiều chương trình chưa có đến là Little Saigon Night Market from above. Và bây giờ Khang sẽ cho khán giả xem. Xin khán giả xem. Asian Garden Night Market, officially known as Little Saigon Night Market, hay được gọi là chợ đêm Little Saigon, is a popular seasonal event during the summer weekend nights at the Asian Garden Mall, cũng được gọi là Phước Lộc Thọ in Little Saigon. It takes place in the open air in front of the mall on Bosa Avenue and Saigon Street. There are vendors selling clothing, toys, and foods. Food stands provide delicious Vietnamese food and drinks. Barbecue grills fill the air with sweet smell of pork skewers and other street foods. They also have a band, and singers provide music for entertainment under the large jumbo screen in the front. It's open Friday, Saturday, and Sunday, 7 p.m. and 11 p.m. Kính thưa khán giả, và Khang và chương trình Passport to Thành Công hope quý khán giả đã được cơ hội để nhìn Asian Garden Night Market từ trên cao. Và bây giờ chúng tôi sẽ trở lại Asian Garden Night Market. Nước 3 cây 10 đồng, 10 đồng 3 cây thịt nướng. Nước 3 cây 10 đồng, 3 cây 10 đồng. 3 cây 10 đồng, thịt nướng 3 cây 10 đồng nè. Bao nhiêu? Chưa. Chưa. Taiwanese.
Bò lá lốt bao nhiêu chú? Một phần như 2 đồng, còn 2 sâu 8 đồng. Một sâu là bao nhiêu? Còn 2 táo một dĩa là 12 đồng. Một dĩa là 12 đồng á hả? Là bao nhiêu sâu? 2 sâu. 2 sâu, Ok. 1 dĩa. The Tom is it fun? You wanna try or? Nước ta cái 10 đồng, 10 đồng đó. Cái này là bánh. Bánh này không biết bạn gọi gì. Bánh này gọi là gì con? Bánh. Ok hay. Phải là lốt phải rồi. Ok. Qua. No, God, please, no, no! Và Khang mới vừa nghe là mình phải đi mua xe đạp. Tại vì cái no parking đó là cũng có apply cho xe đạp luôn. Cho nên bây giờ Khang và anh em rể Khang đi mua xe đạp. Tại vì no parking for biking. No parking. No biking, no parking. Và rất là nhộn nhịp, những người nào muốn tới dây đạp thì tới đây mình dây đạp. Live music, live music. Và đặc biệt sẽ đạp đậu bên live music. Và không cho đậu xe đây. Giờ mình phải mua xe đạp của mình đi. Christian, you here to assist. Không thôi là họ sẽ thu xe đạp của mình phải mua xe đạp. Bây giờ ban nhạc đã bắt đầu cho cái buổi tối. Are you there? We have to move our bike again. So, sau 10 tiếng Thomas sẽ trở lại. Bây giờ mình sẽ đi đậu xe đạp của mình. Không thôi là sẽ bị thâu xe đạp, ok mọi người. Phải đậu đúng chỗ xe đạp. Too bad họ không có valet parking cho xe đạp. They're waiting for us. We have to go park our bike first, okay? Chỗ này là chỗ đậu xe đạp public bike park, như là public parking gì đó. Oh my God, it's my former student. How you been? Oh my God, what are you doing? Here, you want me to hook this? Yes, you can do the work, yeah. I'm a camera person today. My cameraman too lazy to show up. Couldn't wake up. In America, a woman can do as Yes. much as a man Yeah. can do. Oh my God! Wow! Một lần nữa là mọi người mình phải đậu xe cho đúng chỗ, không thôi là bị thâu xe đạp đó. Nhưng mà hơn mình biết security đây, tại vì cái anh security nãy là học sinh cũ của Khang và bạn của Christian. Chắc chắn là khi mà mình đi thăm Phước Lộc Thọ, chợ đêm Phước Lộc Thọ mà bằng xe đạp thì nó có một cái challenge riêng. Challenge đó là phải tìm chỗ đậu xe đạp. Đậu xe thì rất là nhiều chỗ rồi, chỗ nào mình cũng có thể mình tìm thấy được, mà đậu xe đạp rất là hiếm. Và ở Phước Lộc Thọ thì security của họ rất là kỹ, cho nên họ muốn mọi người phải đậu đúng chỗ. Ok, nên mọi người nhớ nè, đậu xe đạp là phải tới bên hông Phước Lộc Thọ, bên hông. Nếu mình nhìn Phước Lộc Thọ từ đường đỗ xe thì nó nằm bên tay trái của mình, tay trái của mình. Và bây giờ mình trở lại Night Market Part 2. Sàn nhảy di động Part 2. với nhạc phẩm Lời Yêu Thương. Xin mời quý vị cùng lắng nghe. You're in the dance floor, you have to walk faster. Oh no. Không thôi là mình phải bắt nhảy, người ta bắt mình nhảy á. Phải đi nhanh. Oh, we found more people! Lazy people, don't want a bike. Don't want a bike, don't want a bike. Go! But I think you should move over there. Các cô bên đang mời, đang cần người nhảy đầm. Anybody
Okay, let's review about Lalo. You can review, Mama. Yeah, you have to use a fork to pour it out.